Tôi biết quý vị vui không? Tôi thấy vui lắm, tại vì khi mà mục sư Lộc cho coi lại, mình thấy rằng cái nơi mình đã thờ phượng Chúa thì nơi đó vẫn còn tiếp tục thờ phượng Chúa, không quý vị. Thành ra cái đó là cái điều mà mình thấy rằng không có cái phước gì hơn mình có một phần gì đó ở trong cái sự xây dựng nhà Chúa ở đó. Nên chúng ta thấy rằng xin Chúa cứ tiếp tục ban phước ở trên mục sư, trên con cái của Chúa tại đó, mặc dù họ khác ngôn ngữ, khác với lại cái sắc tộc của chúng ta, nhưng điều chúng ta cũng là con cái của Chúa hết, không quý vị. Tôi muốn nói cái này hơn ngoài lời chút xíu. Trong tuần rồi đó thì hai cha con của tôi đi bơi xong về thì đói. Tôi vào trong chợ HTV. So last week I went to go swim with my son, and we got hungry. And after we went to HEB. Quý vị biết rằng mà khi vào HTV mà đói bụng thì quý vị nhìn So what when your stomach get hungry when you see when you go to HEB? Quý vị sẽ nhìn mấy cái người mà cho sample, phải không? You look for those who give out samples, right? Tôi mừng quá thấy có sample mà cái beef jerky là giống như cái khô bò của mình đó. So there was a beef jerky station. Cái tôi chạy tới tôi bóc lấy lên. And so I went by and I picked it up. Và tôi nhìn tôi tính bỏ vô miệng. And I picked up, put it in my mouth. Cái cô đó có nói rằng nếu mà tôi mua cái này cho con chó đó thì tôi sẽ được free cái kia. She said, if you want to buy this for the dog food to eat, then you get a free the other one. Cái tôi quảng hồ mới nhìn thấy cái túi cô ta thì tình đó là đồ ăn cho chó à. So I realized that's for dog food, beef jerky. Tôi quảng hồ. Cái bà hỏi tôi nhà tôi có chó không? Yes, we have a dog. Tôi nói yes. I say yes. Và tôi ra tôi kể cho Minh, là tôi thấy Minh cũng đang buồn, tôi kể hai cha con cười quá chừng. So I shared with my son and we both laughed really hard. Tôi về tôi kể cho vợ tôi nghe, vợ tôi nói honey. My wife said, honey, what happened? Tôi kể cho mình đang nói đã đi. So they shocked by my story. Tôi muốn nói quý vị có một cái chuyện nó vui như vậy. Lắm lúc nhiều khi chúng ta thấy đồ ăn nào cũng là đồ ăn của chúng ta xứng xác, chúng ta phải coi kỹ coi phải có đồ ăn trong mình không. You know, sometimes we just see food, we just want to go eat, we don't realize what kind of food that is. Và lời Chúa cũng giống như vậy. And God's word in the same way. Không phải buổi ăn nào hay là bài giảng nào của mục sư nào chúng ta cũng nghĩ rằng đó là điều đúng cái lương thực mà để nuôi tâm linh chúng ta. Not all sermons preached by preachers will feed you every time you listen. Tôi không biết quý vị tin cậy như thế nào, nhưng tôi nói với quý vị rằng điều mà tôi khích lệ quý vị phải tin cậy vào lời của Đức Chúa Trời. I just want you encourage you to trust. Nền tảng niềm tin của mình phải nằm ở trên lời của Đức Chúa Trời. Your faith must be in His word. Phải hiểu được cái sự giải thích của lời của Đức Chúa Trời một cách chuẩn mực, chứ không phải theo cái sự suy đoán hay là theo cái cảm nhận của mình. Nhưng điều lời của Đức Chúa Trời cần phải có sự suy niệm, học hỏi và xin Thánh linh của Chúa soi dẫn sự khôn ngoan. The word of God must be meditated, must be processed, must be examined and revealed to you to understand in a simple way. Tôi cũng cảm thấy ái ngại nếu mà tôi nghĩ tưởng tượng lúc đó mà tôi cầm cái đó tôi bỏ vô miệng tôi ăn thì sao? I was thinking, what if I ate that dog food? What happened? Thành ra cái sự xấu hổ của chúng ta khi chúng ta không ăn đúng lời của Chúa thì chúng ta biết rằng cái sự xấu hổ đó nó cũng sẽ làm cho chúng ta rất là hối hận hay là hối tiếc tại sao chúng ta không có cái sự kỹ lưỡng hơn trong vấn đề để tìm biết lời của Chúa. Again, it's shameful when we eat God's word in a different manner and we don't meditate on it, we don't be careful with it, and that is shameful. Buổi sáng hôm nay tôi nghĩ rằng tôi còn khoảng 15 phút thì tôi sẽ chia sẻ với quý vị một cái chủ đề, vẫn tiếp tục cái chủ đề đức tin là chiến thắng, và cái sự chiến thắng trong buổi sáng hôm nay nhấn mạnh đến sự chiến thắng nỗi tuyệt vọng ở trong đời sống của chúng ta. Again, faith is victory and faith overcome hopelessness. Quý vị có nói rằng tại sao mục sư cứ dùng một câu kinh thánh này giảng hết bài này đến giảng bài kia chỉ có một câu kinh thánh này? Nhiều khi tôi thấy rằng cái câu kinh thánh này đâu có đề cập gì hay là có ăn nhập gì đến cái điều mà mục sư chia sẻ hay không? You may say that how can I keep using this verse over and over to preach my sermon? It has no value. Nhưng thưa quý vị, đây là câu kinh thánh mà ông dâng cho chúng ta biết rằng là chìa khóa để mở chối tất cả những cái gì mà tôi và quý vị đang bị mắc phải. But this is key to open all the things that we stumble. Bởi vì trong Chúa Giêsu đã có mọi sự tự do, trong Chúa Giêsu đã có mọi sự giải cứu, trong Chúa Giêsu đã có sự chiến thắng,
mà chúng ta không chiến thắng nổi những cái điều đó trong đời sống của chúng ta, bởi vì chúng ta không có đức tin đúng ở trong Chúa. Because in Jesus, He gave us victory already. And because we cannot have victory because we don't have faith in Jesus. Xin chúng ta cùng đứng lên và chúng ta sẽ đọc lại ở trong Văn Nhất đoạn 5 câu 4 và câu 5. 1 John chapter 5 verse 4 and 5. Chỉ có 2 câu Kinh Thánh, xin quý vị đọc lớn cùng chung với tôi. Chúng ta bắt đầu đọc bản tiếng Việt. Vì hễ sự gì sanh bởi Đức Chúa Trời thì thắng hơn thế gian, và sự thắng hơn thế gian ấy là đức tin của chúng ta. Ai là người thắng hơn thế gian, há chẳng phải kẻ tin Đức Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời hay sao? For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Who is it that overcomes the world? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. Xin quý vị đồng ăn tỏ. Please take your seat. Ông Dân đã nói một cách chắc chắn, quả quyết, rõ ràng. Và đây là cái điều mà khích lệ cho tôi và quý vị. Ai là người thắng hơn thế gian? Há chẳng phải là kẻ đã tin Đức Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời hay sao? You know, John emphasized, boldly made a statement here that who is that overcome the world? Only those who believe in the Jesus, the Son Và of buổi God. sáng hôm nay, cái điều mà chúng ta cần phải đắc thắng trong đời sống của chúng ta là sự tuyệt vọng. This morning we need to overcome, have victory in hopelessness. Trong những cái bài giảng mà tôi đã chia sẻ trong những tháng trước, chúng ta đã từng nhấn mạnh đến trong đức tin nơi Chúa Giêsu chúng ta sẽ chiến thắng được tội lỗi đang vấn vương trong đời sống của chúng ta. Other series I have taught you that overcome the victory of sins. Và trong Chúa Giêsu chúng ta tin cậy Ngài, chúng ta chiến thắng được sự lo lắng, chúng ta chiến thắng được sự buồn chán, chúng ta sẽ chiến thắng được sự chán nản mà chúng ta đang bị những điều đó đang. Others can overcome worriness, overcome dejection, overcome depression. Và buổi sáng hôm nay có một điều luôn luôn vấn vương làm cho chúng ta cảm thấy nặng nề trong đời sống, đó là sự tuyệt vọng của chúng ta. Và chúng ta biết rằng đức tin nơi Chúa Giêsu thì sự tuyệt vọng đó sẽ không còn nữa, bởi vì Chúa Giêsu là hy vọng, Ngài là niềm hy vọng cho tôi và quý vị trong cuộc đời này. One of the things that causes heaviness in our life is hopelessness, but this can be overcome if we have faith in the Lord Jesus. Thưa quý vị, tuyệt vọng là một trạng thái bất thường và nó rất là nghiêm trọng. Hopelessness is not a normal thing. Và tin chắc rằng không có dễ dàng ai có thể giúp chúng ta hoặc lấy đi cái sự tuyệt vọng hay nỗi tuyệt vọng ở trong cuộc đời hay trong tâm hồn của chúng ta. And it's not easy to remove that hopelessness in your life by someone or by you. Và sự tuyệt vọng nó sẽ làm tổn thương ngay cả đời sống của chúng ta về mọi mặt tinh thần, tâm linh và ngay cả thể chất của chúng ta nữa. Hopelessness has a negative effect in all aspects Và of sự life. tuyệt vọng cũng làm cho chúng ta bị đổ vỡ với những cái mối liên hệ của chúng ta với những người ở trong xã hội. Hopelessness also affect our relationship in terms of brokenness. Và quan trọng hơn, sự tuyệt vọng sẽ làm cho tâm linh của chúng ta nơi Chúa Giêsu sẽ chết dần. But most importantly, hopelessness will destroy our faith in the Lord. Có 2 điểm nhấn trong buổi sáng hôm nay tôi muốn nói với quý vị. Thứ nhất, định nghĩa thế nào là tuyệt vọng. So what is the definition of hopelessness? Trong một cái ghi nhận của American Hewitt Dictionary cho rằng tuyệt vọng là một tâm trạng, là một trạng thái mất hoàn toàn hy vọng về điều gì ở trong đời sống của người đó. Based on the American Heritage Dictionary defined is that hopelessness is a state of being completely lost and utterly hopeless. Và cái trạng thái của một người tuyệt vọng, họ có một cái cảm giác vô ích. Họ không thể nào vượt qua được cái hoàn cảnh của họ, dù có cái điều gì đến họ cũng không thể nào vượt qua được. There is the state of being that they cannot overcome anything, any obstacle that they are facing. Và tại một trường đại học của Missouri Columbia Health Science Center cho biết rằng tuyệt vọng là một người thiếu tinh thần hy vọng. Again, Missouri Columbia Health Science Center tells us that hopelessness is like a person has very little hope. Và cái sự nguy hại ngày hôm nay, cái sự tuyệt vọng nó thường nối kết với cái thế hệ trẻ là các con em của chúng ta ở trong đời sống ngày hôm nay. Today more than ever, hopelessness is attached to our people, to young people especially. Và theo tỷ lệ thì họ cho biết rằng, cái thống kê cho biết rằng các em trẻ, thanh thiếu niên, con cháu của chúng ta ngày hôm nay nó sống, nó lớn lên và cái môi trường về cái tâm trạng của tuyệt vọng nó là tỷ lệ tăng cao dần mỗi ngày. Again, statistically speaking, the young people now today, the number is very rapidly in terms of hopelessness. Và cái sự tuyệt vọng đó nó đã dẫn đến cho các em có những cái hành vi và thái độ chúng ta thấy nó thường xảy ra ở trong cuộc sống mà cha mẹ đã chứng kiến thấy những điều đó. And this leads
this kind of problem leads in their behaviors, in their action that parents usually often see. Các em sẽ rơi vào cái tình trạng chống đối việc vâng lời theo nguyên tắc của một kỷ luật nào. And they usually show out how they behave. They against the rules and discipline. Các em không có tinh thần của sự chờ đợi. And they lose patience. Các em sẽ không giờ chịu chia sẻ điều gì cho người khác. Ngay cả vấn đề các em thường có tâm nghĩ là bỏ học. And they will not to share anything else with others, and they often think about quitting school. Các em luôn luôn có thái độ bất đồng với mọi sự ở trong xã hội. And they usually run into problems with the society itself. Và các em dễ hành động những cái điều rất là bất thường. And they usually take the action in a very inappropriate, abnormal. Và thưa quý vị, cái giá trả cho cái trạng thái hay là tinh thần của một người tuyệt vọng đó là sức khỏe của người đó. And the price that they have to pay for their action is their health. Và ngay cả chúng ta, những sự tổn hại đó là đời sống tâm linh của chúng ta như tôi đã nói. And it will detrimentally affect our spiritual state being. Như vậy người lớn có bị tuyệt vọng không quý vị? So the adults, let me ask you, have experienced hopelessness? Tôi đã từng có những cái hoàn cảnh cũng cảm thấy rất là tuyệt vọng. You know, there are times I experienced hopelessness in my Nhưng tôi life. cảm ơn Chúa vì khi những lúc mà mình nghĩ tiêu cực như vậy thì ánh sáng lời của Chúa soi dần trên cuộc đời của tôi và cho tôi biết rằng Chúa Giêsu là nguồn hy vọng của tôi. You know, when a time like that, I experienced things like that. The light of the world shared my life. Bóng có And sự it chết, gave me hope. bóng của sự chết luôn luôn đe dọa xung quanh cuộc đời của chúng ta. The shadow of death always threatens our Những cái life. sự tổn hại của tình cảm, những cái tổn hại của gia đình hạnh phúc, những sự tổn hại của tiền bạc tài chánh hay những sự tổn hại của danh dự, của địa vị, những cái điều đó nó làm cho chúng ta không có tuyệt vọng, không có sự hy vọng. Nhưng điều trong Chúa Giêsu, những điều đó không nghĩa lý gì hết. The brokenness of finance in your family, the brokenness of relationship, the brokenness of other things affect our lives. But in the Lord Jesus has no value. Tôi thành thật nói với quý vị, tôi cũng là người có những ngày tháng sống ở trong cái áp lực của sự tuyệt vọng. I sincerely tell you this morning that I have experienced hopelessness. Nhưng tôi cảm ơn Chúa vì ông Dân đã để lại những cái sự nhắc nhở mà chúng ta đã đọc rất là nhiều lần. Bởi vì trong Chúa Giêsu chúng ta đã đắc thắng hết tất cả những gì mà chúng ta đang bị hứng chịu trong đời sống của chúng ta. Because John has shown us that all the things we experience in the victory of the Lord has overcome. Tôi có thể nói với bất cứ sự đe dọa gì đang đe dọa đời sống của tôi. I can tell you all things that is threatening me as of my life right now. Tôi đã có sự chiến thắng bởi vì nguồn hy vọng và sự hy vọng của tôi là trong danh của Chúa Giêsu Christ. And I have victory because my hope, my victories is in the Lord Jesus Christ. Ở trong chúng ta ai cũng đã từng nghe các câu chuyện ngôn về một bầy ếch, phải không? You may have heard the story of the two toads or two frogs. Có một bầy ếch nó đi ở trên đường và có hai con ếch nó vô tình như thế nào hay là nó sơ suất như thế nào nó đã rớt xuống hố. So a group of frogs traveling on the road, and it happened to be two of those frogs fell into the hole. Và khi hai cái con ếch nó bị rớt xuống hố thì nó bằng mọi cách để làm sao để nó nhảy và nó nhảy ra khỏi cái hố đó. So those two frogs in the hole try everything it can to climb out of it. Nhưng được cái con ếch nó bắt lên được. Nó jump. Try to jump to get out the hole. Nhưng điều khi mà nó cố gắng nó nhảy ra khỏi cái hố thì nó cũng hoàn toàn không nhảy được. The more they jump, they cannot get out that hole. Và những con ếch ở trên nó lại hô lo lên, thôi số phận tôi bay là chết rồi, tôi bay không có thể nào nhảy ra khỏi cái hố này được, chỉ chờ đó mà chết mà thôi. So all the frogs on top look down and say, you know what? You have no hope left. No hope. You have no hope left to get out of this. So you just have to wait to die. Và hai cái con ếch đó cứ cố gắng để nhảy, cố gắng lấy sức nhảy và nhảy thì. But those two frogs continue to try their best to jump out the hole. Và những con ếch ở trên không giúp đỡ gì, chỉ nói thêm những cái điều tiêu cực. And all those frogs on top, they don't help. They say all the negative things only. Thôi đừng có nhảy nữa. They say stop jumping. Chết chi cho khổ vậy. You know, just die. Rồi đó tự động họ cũng chết. You know, you're gonna die eventually. Số phận của mày không có giải quyết được nữa. This is your fate. Không có ai giúp đỡ mày được No đâu. one else can help you. Thôi đừng có nhảy nữa. Stop jump. Rồi có một con ếch bật ngửa ra chết. And so there's one or two frogs died. Bởi vì nó tin theo những cái lời tuyệt vọng của những con ếch ở trên. Because that frog that dies believe what those frogs tell them. Và tôi muốn nói điều này ở trên đời sống của tôi và quý vị. I want to tell you this. Có thể hôn nhân của chúng ta có ảnh hưởng của cái sự chết.
Perhaps your marriage experienced some kind of Có thể tài chính của chúng ta cũng đang có những sự đe dọa, cũng sẽ nằm ở trong cái bóng của sự chết. Perhaps financially you are nearing death. Có thể mối liên hệ hay cái mối liên hệ của quý vị với những người hầu về Chúa đang có những sự đe dọa, dù những cái bóng sự chết đã đang đến những mối liên hệ đó. Perhaps your relationship with the people around you, with your pastor, nearing the death. Hoặc là bất cứ cái điều gì đang xảy ra trong đời sống của chúng ta. Or anything that could happen to you. Nếu mà ma quỷ nói với quý vị rằng thôi, chỉ chờ chết mà thôi. But the devil say, just wait there and Không die. có ai giải quyết được nan đề của mày đâu. No one can solve this. Bệnh tật của mày là cái số phận mày là vậy đó. That's just who you are. Ông chồng của mày là ông chồng khó chịu vậy, mày phải chịu chết mà thôi. That's how your husband is ridiculous. Cái bà vợ của mày là cái bà vợ hay khó chịu luôn luôn hạt khỏi, mày phải sống như vậy suốt đời thôi. That's how your anointed wife is. Và con cái của mày hư hỏng là mày phải chịu như vậy thôi. Your children are hopeless. Nhưng quý vị ơi, đừng bao giờ để những sự lừa gạt đó đến trong đời sống của chúng ta. Do not allow these deceiving Và things đừng có bao giờ để những cái bệnh tật gì mà đang trói lên trên đời sống của chúng ta mà chúng ta chấp nhận rằng mình sẽ chết mà mang theo cái chứng bệnh đó. Do not allow the illness in your life that accept it is what it is. Và ngay cả những chứng bệnh tâm linh của chúng ta cũng giống như vậy. Well, your spiritual health, your sickness, same way. Cái sự chữa lành của Chúa một cách siêu nhiên theo ý muốn tốt lành của Đức Chúa Trời. God can heal you in a simple, ordinary way. Cái sự chữa lành nó không phải theo cái nhìn của chúng ta, The healing is not based on our theo cái eyes, phương cách của chúng ta, not our own way. mà sự chữa lành của Đức Chúa Trời là ở trong chúng ta. But the healing is Để there giúp in chúng us ta vượt qua mọi hoàn cảnh đó. to overcome all Giống như ông obstacles. Phaolô nói rằng Đấng đã ở trong tôi để giúp cho The tôi one phải who đắc is thắng in được. me, help me to overcome victories. Và nhiều lần ông Phaolô cũng đã xin Chúa lấy đi cái dầm ở trong mắt của ông. There are times Paul said, Lord, take this thorn away Nhưng from Đức Chúa my Trời nói rằng eyes. ân điển của ta đã đủ cho con rồi. But he said, God, grace Thưa quý vị, is khi chúng enough ta for tin you. vào Chúa Giêsu là chúng ta tin vào ân điển của Chúa đã đủ cho tôi và quý vị có thể vượt qua tất cả những hoàn cảnh, những khó khăn, những áp bức nào đang làm cho chúng ta sợ hãi. We believe in the Lord Jesus. That is the grace that is enough for us to overcome. Đó là lý do tại sao mà ông Giăng rõ ràng nói rằng hãy tin nơi Chúa Giêsu đi, bởi vì sự chiến thắng chúng ta đặt ở trong Chúa Giêsu thì chúng ta có thể vượt qua tất cả những hoàn cảnh nào đang làm cho chúng ta sợ hãi. And that is why John said that believe in the Jesus Lord himself that you can overcome the world. Và cái điều thứ nhì tôi muốn nói với quý vị, The second point is this. đức tin ở trong Chúa Giêsu sẽ giúp cho tôi và quý vị sẽ chiến thắng sự tuyệt vọng của mình. Again, the faith in the Lord Jesus overcome our hopelessness. Tôi muốn nói vài điều ở đây cho chúng ta thấy rằng cái sự hy vọng của chúng ta ở trong Chúa Giêsu là chúng ta một người tội lỗi, một người đáng bị chết mất, một người đáng phải bị lửa địa ngục trừng phạt, nhưng chúng ta có hy vọng rằng trong danh của Chúa Giêsu chúng ta trở thành con cái của Đức Chúa Trời và được ở nơi vinh hiển phước hạnh, đó là khi chúng ta ở với Đức Chúa Trời ở trên thiên đàng. I want to tell you a few things about God's word saying that even though you are not worthy, you are the greatest, the most sinners, but there is hope in the Lord Jesus based on these words that I'm about to share with you. Thế gian làm cho chúng ta cảm thấy cuộc đời của chúng ta trở nên hư không và khổ nạn. The world tells us our life is full of corruption. Nhưng Đức Chúa Giêsu cho chúng ta biết rằng Ngài yêu chúng ta, dẫu chúng ta là tội lỗi hơn hết, nhưng điều Chúa luôn luôn tìm kiếm và đem chúng ta trở về với Ngài. But the word of the Lord tells us that He loves sinners. He comes down, He seeks us out. Cho nên nếu chúng ta đo lường cái phước của thế gian này và cái phước được làm con cái của Chúa, thì cái sự hy vọng nào đáng cho chúng ta trông cậy? If you measure the thing of this world and the blessing with the Lord, then who will you trust? Nếu chúng ta chỉ trông cậy những điều ở trong trần gian và chúng ta chết, những điều ở trong trần gian đó sẽ nằm ở trong trần gian. If you trust the thing of the world, then you shall die with the things of the world. Có một nhà tỷ phú nổi tiếng, There was a billionaire said, cái điều mà ông sống luôn luôn sẵn sàng sống không dựa vào những cái gì mà danh tiếng, danh vọng hay là sự giàu có ở trong trần gian. the way he lives, he never count his blessing based on the Và khi người material ta hỏi things. ông bí quyết để sống, So they asked him, what is the secret to người live? ta nói, ông nói rằng cái khăn mà đắp trên cái thi thể của mình nó không có cái túi để đựng tiền. He said that the blanket that covers your body has no home or pocket to store your money. Cho nên tôi nói rằng nếu quý vị cảm thấy những cái gì ở trong trần gian này không thỏa lòng để mình mất hy vọng, thì mình phải biết rằng cái điều quan trọng mình cảm ơn Chúa, cái địa vị mà tôi và quý vị có được là con cái của Đức Chúa Trời. Ngài đã tìm kiếm chúng ta từ nơi của một kẻ hư mất. So if you find the things that hopelessness in this world, then count on the hopeful things in God that you are His children. Quý vị có cảm thấy vui mừng vì mình được làm con cái của Đức Chúa Trời? Do you have a great joy knowing that you are the son of God?
để chọn lựa một cái tài sản thật là lớn, với là chọn lựa được làm con cái của Đức Chúa Trời để rồi được ở với Ngài ở trên thiên đàng khi chúng ta chấm dứt cuộc đời này. Quý vị và tôi ngồi tại đây hiện ngay giờ, nếu để cho quyết định quý vị chọn điều gì? If you have to choose right now, a great asset of this world offered to you, or the kingdom of God to become belong to Him, what would you do? Nếu quý vị có sự chọn lựa rõ ràng là quý vị chọn được làm con cái của Đức Chúa Trời, thì tôi nói với quý vị rằng đó là cái sự chọn lựa phước hạnh nhất. Sự tuyệt vọng của chúng ta không có ở trong trần gian này nữa, bởi vì chúng ta có cái địa vị bảo đảm, đó là những phước hạnh Chúa đã dành cho chúng ta rồi. If you choose the kingdom of God, then you have no longer obsessed with hopelessness because you have given up the hopelessness. Luca đoạn 15 câu số 7 nói rằng, Luke chapter 15 verse 7. ta nói cùng các ngươi trên trời cũng vậy, sẽ vui mừng cho một kẻ có tội ăn năn hơn là 99 kẻ công bình không cần phải ăn năn. I tell you that in the same way there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents over 99 righteousness person who do not need to repent. Tức nghĩa là chúng ta được làm con cái của Đức Chúa Trời thì chúng ta biết rằng cái sự tìm kiếm của Ngài đến với cuộc đời của chúng ta, thì chúng ta thấy rằng cái sự ban cho của Chúa là cái điều mà chúng ta chỉ tin cậy và chúng ta hoàn toàn có thác, bởi vì đời sống của chúng ta thuộc về Chúa. Again, we are sinners, and the Lord come down and seek us out and to restore our position because He wants to bring us back belongs to Him. Và có một câu kinh thánh này quý vị rất là quen thuộc, Giăng đoạn 3 câu 16. John 3:16. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một Ngài hầu cho hễ ai tin con ấy không bị hư mất mà có sự sống đời đời. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Thưa quý vị, đừng tuyệt vọng. Let us not obsess with Đừng tuyệt vọng với bất cứ hoàn cảnh gì quý vị đang đối diện. Do not have hopelessness in anything that you're facing right now. Và hãy hy vọng rằng, But have hope. Chúa nói rằng khi chúng ta chấm dứt cuộc đời này, When your khi life Chúa đem chúng ta về ở với Ngài, when He brings you home, nơi đó không còn bệnh tật, no more nơi sickness, đó không còn khóc lóc, no more nơi đó tears, không còn than thở, no more complaining, nơi đó không còn thiếu thốn, no more nơi đó shortages, không còn sầu não, no more sadness. nơi đó chỉ có sự phước hạnh được núp ở trong sự vinh hiển, được thờ phượng, được tương giao với Chúa mà thôi. But that place only be shared and covered by the grace of God and His glorious being in terms of being near Him. Quý vị nhiều khi thấy buồn cười khi mà một sư Trương đứng lên đây ông chào rằng là hoàng tử và công nương của Đức Chúa Trời. You may kind of laugh when Pastor Sam say greeting to the children of God's kingdom. Thưa quý vị, cái đó là điều rất là có giá trị cho chúng ta đó quý vị. It does have a value. Khi chúng ta biết rằng tôi là công nương, tôi là hoàng tử của Đức Chúa Trời, thì những cái gì mà chúng ta tìm thấy ở trong đời sống này nó không đáng để cho chúng ta tìm nữa. Dẫu nó có ra sao chúng ta cũng không cần màng nữa, bởi vì cái địa vị của tôi, bởi vì cái phước hạnh của tôi, bởi vì cái danh dự của tôi, bởi vì cái điều mà tôi được ban cho ở nơi Đức Chúa Trời là cái điều tôi hy vọng nơi đó, bởi vì tôi được gọi là con cái của Đức Chúa Trời. Once you realize that you are the prince and the princess of God's kingdom, then that is the most best and the greatest blessing, and that's where I put my hope in. Có nhiều điều mà Chúa hứa với chúng ta trong Kinh Thánh. There are many promises the Lord Chúa ban cho made. chúng ta có đời sống sung mãn. He gives us life Ở trong abundantly. Giăng đoạn 10 câu số 10. And that is John 10. Chúa ban cho chúng ta có một cái nguồn nước tươi mới ở trong đời sống của chúng ta ở trong Giăng đoạn 4. And in John 4, He gave us the everlasting water. Rồi Chúa có một lời hứa cho chúng ta, Ngài ban cho chúng ta sự sống phục sinh. And He also gives us the life of resurrection. Nếu chúng ta tin Chúa, chúng ta ở đây thờ phượng Chúa mà chúng ta không tin Chúa phục sinh thì chúng ta là người đang sống trong tuyệt vọng. And if we are here worship God and do not believe in resurrection, then we are the most Bởi vì Chúa sống nên chúng ta tin rằng chúng ta sẽ có sự sống trong cõi đời đời. because He has lived, He has alive, so therefore Bởi we vì Chúa live. sống cho tôi và quý vị có niềm tin rằng chúng ta sẽ đắc thắng tất cả những cái điều bóng sự chết ở trong đời sống của chúng ta. Because the Lord has lived for me, therefore I believe I can overcome all things. Tất cả quý vị ngồi đây, quý vị có tin vậy và trông đợi rằng Chúa sẽ trở lại. I hope you are waiting for the Lord to return. Nếu để có hy vọng, đừng hy vọng nơi những gì ở trong trần gian này, mà hãy hy vọng sự trở lại của Chúa. If you're going to put hope in something, not in this world, but how about hope in His return? Quý vị có thể đạt được tất cả những cái điều quý vị muốn ở trong đời sống này.
You can accomplish all things in this life. Quý vị có thể bước trên cái danh dự của những cái bậc cao nhất trong xã hội này để người khác tán dương. You may step up to the highest ladder in the corporate world. Nhưng những điều đó nó trở nên vô nghĩa khi ngày của Chúa trở lại. But it can only become in vain when the day of His return. Hãy có hy vọng nơi sự trở lại của Chúa, mà hãy chuẩn bị đời sống của chúng ta là tin cậy và bước đi với Chúa mỗi ngày ở trong đời sống của chúng ta, và phó thác đời sống của chúng ta hoàn toàn ở trong ý muốn, trong sự dẫn dắt của Chúa. Let us have hope in His return, and let us be rejoicing, affirm that we have a victory that He has that overcome the world. Và cái điều cuối cùng tôi muốn nhắc lại, hãy tin vào những lời hứa của Đức Chúa Trời để tôi và vị sẽ bước qua cái sự tuyệt vọng ở trong đời sống của chúng ta. A point I want to emphasize that let us trust in His promise so that we can overcome our obstacles of life. Tôi thấy lắm lúc chúng ta quá nặng lo về cơm ăn áo mặc hơn là There are too many times we worry about what to eat, what daily things we're going to chúng ta wear. quá tập trung về cơm ăn áo mặc, về đời sống, về quần áo, về xe cộ, về nhà cửa hơn là tìm kiếm Chúa. Too often we seek the thing of this world, the basic thing in life, rather than seeking the Lord first. Chúng ta có thể dám quyết định bỏ nhóm hơn là chúng ta bỏ một ngày đi làm. You know, we're willing to not go to church, sacrifice one day, not go to church, but not willing to sacrifice a day of work. Chúng ta có thể ráng đi sớm và đi làm trễ để có thể làm được nhiều tiền hơn. We want to get up early, go to work, and come home late to make more Nhưng điều money. chúng ta tiếc rằng nếu mà dậy sớm đi nhà thờ thì uổng quá, thôi để làm thêm. And again, we think that if we have to wake up, go to church, then it's not really useful. Quý vị có thể nói rằng một sư Hùng nói quá khó nghe. You may think I say, you know, it's kind of hard to hear. Không hiểu gì về chúng tôi mà ông dám nói như vậy. How can you understand our problem? Tôi không How can định you say tội, that? tôi không lên án, nhưng tôi muốn nói rằng cái sự chọn lựa khôn ngoan của chúng ta là khi chúng ta chọn lựa Chúa trên hết, thì tất cả hy vọng của chúng ta ở trong Chúa, Ngài tru cấp cho chúng ta. Nếu mà chúng ta tìm kiếm ở thế gian này và tìm sự cái chống cậy ở thế gian này, thì quý vị đoán thử coi những lúc mà quý vị tìm kiếm những cái gì trong thế gian này, quý vị có thêm sự hy vọng không? What I say to you is not to judge you, but to tell you that to seek the Lord first. That's when you find hope. When you seek the things of this world, then hopelessness is part of it. Đó là điều nhắc nhở cho chúng ta rằng trong Chúa Giêsu tìm kiếm Chúa thì quý vị sẽ thấy rằng không có nan đề gì có thể cản trở bước đi của quý vị ở trong Chúa. And if you seek the Lord, and in the Lord, there is no problem this world can deter you. Quý vị biết tại sao con chim đại bàng nó bay cao? Do you know why the bald eagles they soar so high in the sky? Khi nó bay cao á, thì nó sẽ bay nhanh hơn. When the higher it flies, the faster it can fly. Những con chim nào mà nó bay thấp thì những con chim đó thường là con mồi của những con chim khác. You know, all the birds that if they fly low to the ground, those are just prey on the little insects or just. Nếu sự hy vọng của tôi đặt vào Chúa, quý vị đặt vào Chúa, quý vị bay cao hơn những cái sự khống chế của thế gian này về tiền bạc, về tài chánh, về danh dự, về những cái sự giàu sang trong của cải trong đời sống này, thì quý vị biết rằng cái sự hy vọng của chúng ta, bởi vì Chúa là nguồn chu cấp cho cuộc đời của chúng ta. If you can soar high or fly higher like eagle above your financial problem, your marriage problem, your relationship problem, other things problem, you know, the Lord will be your source of. Tôi ao ước rằng con cái của Chúa đừng để những vật chất ở trong đời sống này, nó là cái gông, là cái cùm đang gông cùm đời sống tâm linh của quý vị. And I hope that God's children do not allow the change of this world change you up. Sự sống của tôi bởi vì sự chọn lựa của tôi bởi vì nó chuyển tải đến đức tin cho con cái của chúng ta. The decision of your life in which you live will pass on to your next generation, your children. Quý vị hy vọng nơi Chúa hay quý vị hy vọng nơi trần gian? Hope in the Lord or hope in the world. Tôi nói thật quý vị, trần gian này không có gì bảo đảm cho chúng ta. There's nothing this world can guarantee you. Không có sự bảo đảm nào trong các mối liên hệ của những người trong thế gian. There is no guarantee in other people's Ngay cả người relationships. chồng, người vợ của chúng ta đã từng hứa với chúng ta trước mặt Chúa, mà những người đó còn có thể quyết định bỏ rời chúng ta, thì không có cái gì là bảo đảm trong trần gian. Even the marriage couple vow each other before God, but they still can walk away from the marriage. Nhưng người Chúa nói một câu rằng Ngài không bao giờ lìa, Ngài không bao giờ bỏ con cái của Ngài. But the Lord said that He will never forsake His children. Và tôi mong rằng sự hy vọng của tôi và quý vị nó sẽ nằm ở trong sự tin cậy và phó thác của Chúa. And I hope that our faith and our hope
For in the Lord. Đây là khúc Kinh Thánh cuối cùng mà tôi đọc trước khi chúng ta chấm dứt. My last verse. Matthew đoạn 6 câu 30 đổ đi nói rằng Matthew chapter 6 câu 30. 6:30. Hỡi kẻ ít đức tin, loài cỏ ngoài đồng là giống nay còn sống, mai bỏ vào lò, mà Đức Chúa Trời cho nó mặt đẹp hãy ấy thai, huống chi là các ngươi. Qua đoạn 7 câu số 11. Vậy nếu các ngươi vốn là xấu còn biết cho con cái mình các vật tốt thai, huống chi cha các ngươi ở trên trời là chẳng ban các vật tốt cho những người xin Ngài hay sao? Qua đoạn 10 câu 29 31. Hai con chim sẻ há chẳng từng bán 1 đồng tiền sao? Và ví không theo ý muốn của cha ngươi thì chẳng hề có một con nào rơi dưới đất. Tóc trên đầu các ngươi cũng đã đếm hết rồi. Vậy đừng sợ chi hết, vì các ngươi quý trọng hơn nhiều con chim sẻ. These are the words of Jesus in Matthew 6:30. He said, if that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, O little faith? And in verse 11, chapter 7, He said that if you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask Him? And the last one He said in chapter 10, verse 29, are not 2 sparrows sold for a penny? Yet not one of them will fall to the ground outside your Father's care. And even the very hairs of your head all are numbered. So don't be afraid. You are worth more than many sparrows. Qua những câu Kinh Thánh này có một cái câu phải nói là có một cái sứ mạng hay sứ điệp mà Chúa gửi đến cho tôi và quý vị. Through these verses, here's the message I want to share you. Quý vị và tôi vô cùng quan trọng dưới ánh mắt của Chúa Trời. You know, we are so precious in His eyes. Cho nên đừng tuyệt vọng. Therefore, do not have hopelessness. Sự hy vọng của chúng ta bởi vì Chúa chính là nguồn hy vọng cho tôi và quý vị. Our hope is in the source of hope, and that is the Lord. Có một câu nói rất là hay, đời sống có Chúa Giêsu là một đời sống có nguồn hy vọng bất tận. You know, there's a saying that a life with Jesus has endless hope. Ngoài Chúa Giêsu thì chấm dứt bằng sự tuyệt vọng. Outside of Jesus, there is a cut in hope. Người có Chúa Giêsu sống trong mình thì họ đều có mọi lý do để hy vọng bất cứ những điều gì mà Chúa đã hứa với chúng ta. A person live within the Lord, they have the reason to hope and to live. Và người không có Chúa Giêsu sống ở trong đời sống của mình á, thì người đó có thể hiểu rằng tại sao mình thường tuyệt vọng với bất cứ những điều gì xảy đến trong đời sống của mình. And a person live a life without the Lord Jesus, always experiencing how come I always have hopelessness in all things that I'm hoping for. Quý vị và tôi đang chọn sống như thế nào? Trong Chúa Giêsu, tin cậy Chúa Giêsu hay sống ngoài sự tin cậy Chúa Giêsu? What is your choice? What is your decision how to live your life? In the Lord or outside the Lord? Xin chúng ta cùng đứng lên trong giây phút này. Tôi biết mỗi người trong chúng ta có những hoàn cảnh khác nhau. Có những hoàn cảnh ngay cả người kế bên cạnh của chúng ta họ không hiểu, làm cho chúng ta cảm thấy rất là thất vọng, sợ hãi, và ý tưởng của sự tuyệt vọng luôn luôn đang đeo đuổi trong tâm trí của chúng ta, bởi vì chúng ta nghĩ rằng chúng ta không thể giải quyết được. Đúng, chúng ta không giải quyết được tất cả những điều đó. Chúng ta không giải quyết hết tất cả những áp lực, những điều gì mà chúng ta đang đối diện trong đời sống của chúng ta đâu. Cái điều duy nhất mà Thánh Văn dạy dỗ chúng ta, nhắc nhở chúng ta rằng các ngươi có đức tin đó, hãy đặt đức tin ở trong Chúa Giêsu đi. Khi đã tin cậy Chúa Giêsu, khi phó thác nan đề trong Chúa Giêsu, cuộc sống của mình trong Chúa Giêsu, thì chúng ta đã chiến thắng rồi. Nguyện xin lời của Chúa nhắc nhở chính đời sống của con và dân sự của Chúa trong buổi sáng hôm nay. Nguyện xin lời của Chúa làm sống lại đức tin mà chúng con cảm thấy nghèo nàn trong những ngày qua. Nguyện xin Chúa giúp đỡ cho chúng con những sự chọn lựa của chúng con trong những ngày tháng. Mà lý do tại sao chúng con luôn luôn tuyệt vọng, bởi vì chúng con trông chờ nơi thế gian này quá nhiều hơn là chúng con tin cậy
tin cậy vào sự thương xót, tin cậy vào sự giải quyết, tin cậy vào sự dẫn dắt, tin cậy vào sự dạy dỗ và tin cậy vào chương trình ý muốn của Đức Chúa Trời trên đời sống của chúng con. Chúa ơi, một lần nữa xin Ngài tha thứ tất cả những sự yếu đuối, những sự sai sót mà chúng con đã hiểu về Chúa, đã bước đi ở trong Chúa, nhưng điều chúng con thật sự không dám tin vào những lời hứa của Chúa. Ma quỷ đã làm cho chúng con đã bị sao lãng, làm cho chúng con có những cái sự mập mờ, hay là chúng con cảm thấy ngần ngại không dám tin cậy Chúa. Chúa ơi, đó là sự dạy dỗ của chúng con. Xin Ngài tha thứ chúng con, xin Ngài vừa giúp chúng con để cho chúng con đặt những cái thứ tự quan trọng trong đời sống của chúng con là Chúa phải trước hết. Khi Ngài là trước hết, có Ngài là chúng con có sự hy vọng trong tất cả những hoàn cảnh gì đang xảy đến trong đời sống của chúng con. Nguyện xin Chúa an ủi, nguyện xin Chúa khích lệ, nguyện xin Chúa dạy dỗ, nguyện xin Chúa dẫn dắt chúng con ra những cái sự rắc rối, qua những cái sự tuyệt vọng mà chúng con đang phải đối diện trong giờ phút này. Chúng con cảm ơn Chúa. Chúng con cảm ơn Chúa vì lời của Chúa cho chúng con và cho chúng con thấy được rằng Chúa là sự hy vọng duy nhất trong cuộc sống này. Chúng con cảm ơn Ngài. Chúng con cầu nguyện trong danh Chúa Jesus Christ. Amen. Xin kính mời quý vị đọc trong tòa.